Người nổi tiếng TV 24 giờ là kênh cung cấp thông tin về các nghệ sĩ, ca sĩ, diễn viên nổi tiếng của Việt Nam và thế giới. Hãy đăng ký kênh của chúng tôi để cập nhật tin tức nhanh nhất trong 24 giờ. Triệu Lệ Dĩnh và con trai đi mua đồ chơi, cảnh tượng thật ấm lòng. Hôm nay chúng ta sẽ nói về người phụ nữ chăm chỉ Triệu Lệ Dĩnh. Nữ diễn viên đại lục 37 tuổi Triệu Lệ Dĩnh và chú hai Phùng Thiệu Phong, hơn cô 9 tuổi, đã dàn dựng nên một bộ phim tình cảm ngoài đời thật ngọt ngào hơn bất kỳ bộ phim thần tượng nào. Khi họ chính thức tuyên bố kết hôn, từ thông báo chính thức đã trực tiếp gây nên một cơn bão trên Weibo, server gần như tê liệt vì cư dân mạng quá phấn khích. Mức nhiệt này có thể làm tan chảy toàn bộ ngành giải trí. Sau khi kết hôn, họ nhanh chóng trở thành cha mẹ và sinh ra cậu con trai Xiang Xiang. Gia đình ba người trở thành ba báu vật may mắn của hạnh phúc. Họ luôn là kẻ tấn công ngọt ngào ở bất cứ nơi nào họ đi qua. Tôi tự hỏi có bao nhiêu người ghen tị với họ. Ai có thể ngờ rằng cặp đôi chú hãy quay được serial tình ái đến hồi kết. Ngày 23 tháng 4 năm 2021, cả hai nhẹ nhàng đưa ra tuyên bố ly hôn. Trực tiếp nhấn nút tạm dừng cho cuộc hôn nhân cổ tích này, khiến trái tim vô số người hâm mộ chính phú tan vỡ. Lời hứa gây nắm tay nhau già đi thì hóa ra lại là con đường rộng thênh thang và mỗi người một ngã. May mắn thay, hai người họ đều tử tế và hứa sẽ cùng nhau nuôi dạy tương hương. Đây thực sự là điều đáng được khen ngợi. Sau khi trở lại độc thân, Triệu Lệ Dĩnh dường như đã bật mã gian lận và lao đầu vào biển sự nghiệp, bắt đầu kịch bản phản công của nữ chính. Cô ấy giống như một cỗ máy chuyển động vĩnh cửu không biết mệt mỏi đang hoạt động. Với vai diễn táo bạo và chăm chỉ từ Bán Hà trong phim truyền hình Gió thổi nửa mùa hạ và diễn xuất tuyệt vời trong phim điện ảnh Điều 20, Phi Phi Apsara và Bách Hoa, cô đã trực tiếp trở lại đỉnh cao của G85 bông hoa và đang phát triển mạnh mẽ trong ngành công nghiệp điện ảnh và truyền hình. Cô ấy chắc chắn là một kẻ chuyên săn chiến lợi phẩm. Mặc dù tạo hình nhân vật trong tác phẩm chuyển tiếp Hoa Hướng Dương của cô nhận được nhiều ý kiến trái chiều từ cư dân mạng. Một số thì khen ngợi cô hết lời, số khác lại chỉ trích cô, nhưng Dinh Bao của chúng ta lại không hề để bụng chút nào. Suy cho cùng, cô ấy đang đi theo con đường độc đoán, tôi là người đưa ra quyết định trong cuộc sống của mình. Trong khi chăm chỉ theo đuổi sự nghiệp, Dinh Bao cũng không bỏ lỡ thời gian dành cho cậu con trai bé bỏng Xiang Xiang. Hãy xem. Ông trùm săn ảnh trong giới buôn chuyện cô gái trẻ Trương Tiểu Hàn đã trở lại với một quả dưa to và tươi mới. Cuối tuần trước, chờ Triệu Lệ Dĩnh và con trai lái xe vào một trung tâm mua sắm nổi tiếng. Ngoài ra còn có một người đàn ông trung niên đi cùng họ, khỏe mạnh như một vệ sĩ. Cấu hình này đơn giản chỉ là gói du lịch hạng sang dành cho người nổi tiếng, và cảm giác an toàn đã được tối đa hóa. Vào lúc 4 giờ 30 phút chiều ngày hôm đó, cảnh tượng ở lối vào trung tâm thương mại đột nhiên thay đổi, một người phụ nữ bí ẩn mặc áo nỉ cổ chữ V và quần dài màu trắng xuất hiện. Khuôn mặt cô được che kín bằng mũ bóng chày và mặt nạ. Nếu không phải vì đôi mắt to, sống động và dễ nhận biết của cô, người ta có thể nghĩ cô là một siêu anh hùng có thân phận ẩn giấu. Đúng vậy, người này chính là anh Bảo của chúng ta. Vừa xuống xe, cô lập tức chuyển sang chế độ người mẹ ấm áp, như một người quản lý cuộc sống cẩn thận. Cô giúp con trai chỉnh lại cổ áo, cô cũng nắm chặt bàn tay nhỏ bé của Tương Hương, sợ rằng đứa con trai bé bỏng của mình sẽ bị lạc. Đôi mắt dịu dàng của cô ấy có thể làm tan chảy trái tim mọi người. Sau khi đi được vài bước, hai mẹ con bị thu hút bởi một cửa hàng đồ chơi. Wow, ngay khi bước vào cửa hàng, bạn sẽ có cảm giác như đang mở cánh cửa đến hành tinh hạnh phúc vậy. Những khối đồ chơi lắp ghép đầy màu sắc và hình hộp ẩn lấp lánh trên kệ thật lộng lẫy. Đây đích thực là cửa hàng trong mơ dành cho trẻ em. Ngay khi đứa trẻ suy nghĩ bước qua ngưỡng cửa, bé lập tức biến thành một động cơ nhỏ, đôi mắt sáng lên đầy phấn khích, bé bơi lội trong đại dương đồ chơi như một chú cá nhỏ vui vẻ, chạm vào đây, nhìn vào đó.
nhảy và nhún nhảy để chọn những sản phẩm mình thích. Đôi khi cậu bé ôm chặt con búp bê lông dễ thương, nhưng đôi khi lại không thể buông quả bóng rổ mắt. Cậu bé lại nhặt những viên gạch xây dựng lên để chia sẻ những ý tưởng tuyệt vời của mình với mẹ. Cái miệng nhỏ của bé liên tục nói, thật đáng yêu. Nhìn dinh bao của chúng tôi. Cô bé đã trở thành một kẻ cuồng yêu trẻ con trong suốt quá trình đó. Bà luôn mỉm cười dõi theo con trai, thỉnh thoảng đưa ra lời khuyên bảo và ánh mắt tràn đầy sự cưng chiều. Chỉ cần bé suy nghĩ và chỉ bằng bàn tay nhỏ bé của mình, bé sẽ nhanh chóng bỏ đồ vào xe đẩy hàng, với khẩu hiệu chính là miễn là bé vui vẻ. Cái ví không tồn tại. Chỉ trong chốc lát, chiếc xe đẩy hàng nhỏ đã đầy ắp, gần như tạo thành một ngọn núi nhỏ. Mức độ chiều chuộng này quá mức đến nỗi gần như tràn ra khỏi màn hình, và những người qua đường không thể không mỉm cười. Thấy đã đến giờ ăn tối, Triệu Lệ Dĩnh nhẹ nhàng vuốt ve vai con trai, ra nghĩ về điều đó. Cậu vẫn cảm thấy có chút không hài lòng, cứ đi vài bước lại ngoái đầu lại nhìn. Miễn cưỡng nhìn vào cửa hàng đồ chơi. Người lái xe đẩy chiếc xe chở đầy chiến lợi phẩm theo sát phía sau họ, cả ba bước đi về phía thang máy thẳng đứng một cách oai vệ. Sau khi đến bãi đậu xe và cất đồ đạc, chúng tôi lái xe đi, kết thúc một ngày mua sắm cùng con cái Ghi vô cùng vui vẻ. Nhân tiện, cậu bé Xiang Xiang sắp tròn 6 tuổi rồi. Sau một thời gian dài không gặp, bé đã bắt đầu lớn nhanh chóng. Bế một con búp bê màu trắng dễ thương, cậu bé cao gần bằng eo mẹ mình, thân hình thẳng tắp. Trông giống như một người đàn ông nhỏ bé thực sự. Xem qua những bức ảnh được cư dân mạng chụp trước đó, có thể thấy anh chàng nhỏ bé này đang đeo kính. Vẻ ngoài hiền lành của anh, cùng với những đại bản sao thu nhỏ của Triệu Lệ Dĩnh. Sức mạnh của ghen lớn đến mức khiến người ta không khỏi thở dài, đây chắc chắn là con ruột. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong ban đầu là một cặp đôi hoàn hảo, nhưng đáng tiếc là cuối cùng họ lại ly hôn. Họ thậm chí còn kết hôn và ly hôn nhanh đến nỗi không kịp tổ chức đám cưới. Phùng Thiệu Phong cũng từng hỏi Triệu Lệ Dĩnh rằng cô có thực sự thích anh hay muốn kết hôn không, bởi vì Triệu Lệ Dĩnh của hiện tại không còn là nữ diễn viên phụ như trước nữa. Triệu Lệ Dĩnh hiện là ngôi sao hàng đầu có vốn liếng, hầu hết các bộ phim có sự tham gia của Triệu Lệ Dĩnh đều là phim ăn khách. Phùng Thiệu Phong tuy là người giàu có nhưng không còn được nhiều người ưa chuộng nữa. Anh hiện là một diễn viên trung niên, rất khác biệt so với Triệu Lệ Dĩnh. Gần đây, Triệu Lệ Dĩnh đã đưa con trai Tường Tường đi trung tâm thương mại. Trong chuyến thăm, cậu bé Xiang Xiang 6 tuổi đã lớn rất nhiều và hiện đã cao bằng eo mẹ. Anh ấy đưa mẹ đến cửa hàng đồ chơi để mua sắm. Người lái xe cũng đi cùng họ và giúp đẩy chiếc xe đẩy đầy đồ chơi trước khi rời đi. Triệu Lệ Dĩnh đội mũ và đeo khẩu trang rất kín đáo. Bước chân có vẻ hơi mệt mỏi. Bộ phim Hoa Hướng Dương nhận được nhiều đánh giá trái chiều, Triệu Lệ Dĩnh tỏ ra mệt mỏi sau thời gian dài quảng bá. Bận rộn nhưng cô vẫn phải dành thời gian chơi với con trai. Thật sự rất khó. Lịch trình của Triệu Lệ Dĩnh dày đặc với công việc và con trai. Cô ấy thực sự là một người mẹ tốt. Sau khi ly hôn với Phùng Thiệu Phong, hai người cùng nhau nuôi con. Triệu Lệ Dĩnh ăn mặc như cô gái nhà bên khi chăm sóc trẻ nhỏ. Cô đặt tay lên vai con trai mình. Hai mẹ con đi dạo về. Triệu Lệ Dĩnh đưa con trai 6 tuổi đi mua sắm trong trung tâm thương mại. Hãy nghĩ đến việc đưa mẹ đi mua một xe đẩy đầy đồ chơi. Dinh Bao thực sự rất cưng chiều đứa con của mình. So sánh mà nói, việc Triệu Lệ Dĩnh để con ở nhà Phùng Thiệu Phong là lựa chọn sáng suốt nhất. Cả ông bà đều là người trí thức. Và người cha cũng không phải làm nhiều việc nên việc ông trở thành người hoàn hảo để chăm sóc cháu là điều dễ hiểu. Cuối cùng, chúng ta hãy nói về điều này. Mặc dù cuộc hôn nhân của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã kết thúc, nhưng khi nói đến vai trò làm cha mẹ, họ có thể được gọi là cặp đôi cũ kiểu mẫu. Họ thường xuyên ở cùng nhau để tháp tùng tương hương, đưa con đi du lịch và hoạt động. Họ thực hiện rõ ràng chính sách ly hôn nhưng không ly hôn với con.
Bức tranh hài hòa này khiến con người cảm thấy ấm áp. Còn về mong chờ từng ngày, có lẽ chỉ tồn tại trong trí tưởng tượng mà thôi. Dù sao thì Phùng Thiệu Phong cũng đang rất hạnh phúc bên bạn gái mới của mình. Trên mạng có tin đồn rằng tình yêu mới của anh vô cùng xinh đẹp, ngoại hình lai tuyệt đẹp. Khí chất không hề thua kém hai người bạn gái trước của chú Phong. Mặc dù các bên liên quan đều phủ nhận mối quan hệ này nhưng câu chuyện tình yêu khó hiểu này thực sự khiến mọi người ngày càng